Tôi mất phương hướng. Tôi không chấp nhận rằng có nhiều người quan tâm đến tôi. Trên đời chẳng có hy vọng. Tôi không tin rằng tôi xứng đáng để được thành công. Tôi tin rằng chẳng có tự do. Những kẻ nghi ngờ nói với tôi rằng thế giới hôm nay sẽ đánh gục tôi. Thật là giả dối nếu nghĩ rằng tôi sẽ tìm thấy niềm hạnh phúc thật sự. Tôi sẽ không bao giờ hoàn thành. Tôi không chấp nhận rằng tôi có bạn bè và họ lắng nghe lời tôi nói. Khi tôi cảm thấy lực bất tòng tâm, tôi bỏ cuộc. Tôi sẽ không bao giờ nói rằng tôi tự hào về chính bản thân mình. Tôi sẽ nhìn vào bản thân tôi và nói rằng thất bại là điều không thể tránh khỏi. Tôi không nghĩ rằng tôi đủ năng lực. Không một chút nghi ngờ rằng tôi sẽ thất bại. Tôi tự thấy khó có thể tin rằng tôi sẽ thành công. Trong bất kỳ hoàn cảnh nào, bạn cũng có thể làm ngược lại. Tôi sẽ thành công. Tôi tự thấy khó có thể tin rằng tôi sẽ thất bại. Không một chút nghi ngờ rằng tôi đủ năng lực. Tôi không nghĩ rằng thất bại là điều không thể tránh khỏi. Tôi sẽ nhìn vào bản thân tôi và nói rằng tôi tự hào về chính bản thân mình. Tôi sẽ không bao giờ nói rằng tôi bỏ cuộc. Khi tôi cảm thấy lực bất tòng tâm, tôi có bạn bè và họ lắng nghe lời tôi nói. Tôi không chấp nhận rằng tôi sẽ không bao giờ hoàn thành. Tôi sẽ tìm thấy niềm hạnh phúc thật sự. Thật là giả dối nếu nghĩ rằng thế giới hôm nay sẽ đánh gục tôi. Những kẻ nghi ngờ nói với tôi rằng chẳng có tự do. Tôi tin rằng tôi xứng đáng để được thành công. Tôi không tin rằng trên đời chẳng có hy vọng. Có nhiều người quan tâm đến tôi. Tôi không chấp nhận rằng tôi mất phương hướng.